Hello, xin chào tất cả mọi người. Mình là Long, thuyền trưởng của chuyến tàu mang tên Hành trình về bờ. Không biết hôm nay mọi người có một ngày giao dịch thuận lợi hay không, nhưng mà biết chắc chắn khi lựa chọn con đường chơi BO này thì là con đường có rất nhiều sự thăng trầm. Tôi thì mình cũng xin gửi lời chúc đến mọi người có những ngày giao dịch chốt Queen thuận lợi và có những phiên giao dịch thuận lợi. Thì giống như video trước mình cũng đã nói thì hôm nay là ngày mùng 1 tháng 4, mùng 1 đầu tháng. Mình sẽ bắt đầu cái kế hoạch tháng 4 của mình. Nhưng mà xui cái là hôm nay mùng 1 tháng 4 là nó vào thứ bảy rồi. Kế hoạch giao dịch của mình thì chỉ từ thứ hai đến thứ bảy thôi. Vậy nên hôm nay chỉ giao dịch được một ngày hôm nay rồi mai lại phải nghỉ. Thì giống như bản kế hoạch của video trước của mình thì thời gian chơi tầm khoảng 30 phút từ thứ hai đến thứ bảy. Số vốn là 3.000 đô, chia ra mỗi lần 1.000 đô. Cách chơi theo dõi balance, chốt lãi từ 150 đến 200 đô. Rồi có lẽ bây giờ mình sẽ vô bắt đầu phiên giao dịch ngày hôm nay của mình luôn. Và trước khi chơi thì mình nên theo dõi sàn Binance một tí, xem tổng thể xu hướng nó đang như thế nào. Đây là nãy mà vào sớm thì bắt được cái chen tăng này ngon này. Đúng luôn, có cái chen tăng quá đẹp ở đây. Giờ cuối cái chen đấy rồi. Cuối chen rồi. Đường bôn vẫn chưa khép lại, đường bôn vẫn đang mở. Có lẽ mình sẽ vẫn bắt một cái tăng ở đây. Khi này đã tới phiên đặt đâu mà đòi đặt tăng. Tiếc cái nhở, phân tích thì đúng mà nó lại đi mất tiêu cái nến tăng này rồi. Bây giờ mới đến đoạn phân tích này. Mình sẽ bắt đầu bằng lệnh muốn kiếm 200 đô. Mình sẽ đặt lệnh đầu là 70 đô đi, 80 đô đi. Đặt nhanh rồi kết thúc nhanh, chứ dây dưa càng chơi lâu thì tỷ lệ thua nó càng cao. Đoạn này mình cứ thuận xu hướng của nó đi, mình bắt tiếp một cái tăng. Giao dịch thì mình cứ thuận thị trường mình đánh thôi, mình đừng có đi ngược thị trường làm gì. Các bạn có để ý khi mà chơi thua là đa phần toàn do bẻ cầu, bẻ chen. Cứ thấy nó ra tầm khoảng cỡ 4-5 cái xanh này là có người bắt đầu bẻ rồi. Mà đâu có biết được là nhiều khi nó ra cái chen của nó dài kinh khủng luôn. Có nhiều khi nó đi hết hai cái bảng này một màu luôn. Mình cứ thuận xu hướng thị trường mình bắt thôi. 2, 1, ok, win, tay đầu. Hôm nay vào thị trường đẹp ghê. Mình sẽ tiếp tục một lệnh là 30 đô đi. Mình đã ăn được một nửa rồi. Đi bẻ lệnh lại một tí. Đoạn này để xem xuất hiện đến gì. Đến đạp MA, đạp MA bắt tăng tiếp. Mình đánh hay để ý cái thế nến mà nó đạp dây MA nó đi lên đấy. Mình hay bắt thuận theo cái màu cái nến đấy luôn. Thì khả năng của nó cũng Queen khá cao đấy. Mọi người để ý xem có đúng hay không. Giữ giá à? Giữ giá thì mới dây cuối bật lên thôi. Bật lên nào. Bật xuống rồi. Đảo cầu à? Đảo chen à? Đợi này cầu đang đi dính không à? Có lẽ một cái đỏ ở đây. Thuận xu hướng. Ở đây mình nghĩ nó vẫn sẽ còn tăng thôi. Đường bôn vẫn đang mở và mình đánh gấp cái lệnh cái lên lại đánh 30 đô giờ đánh 80 đô đi. Vẫn đánh tiếp một cái tăng vào đây. Thuận xu hướng thôi, đừng có bẻ xu hướng của nó làm gì hết. 20. Cầu cho hôm nay ngày mùng 1 đầu tháng khởi động cho nó suôn sẻ. Đầu xuôi thì đuôi mới lọt được.
Ok, nến giảm. Nến giảm lại bật tăng kìa, ảo thật đấy. Ok, Queen tiếp lệnh nữa là Queen được 120 đô rồi. Tổng cộng ở đây mà 2 cây lệnh nữa đi, rồi mình nghỉ luôn. Đây bẻ giảm nó chưa ta? Mình nghĩ là được rồi đấy. Chỉ cầu tăng nó đi cũng dài rồi, bẻ giảm đi. Cái này là đánh theo ông bà mách bảo chứ không phân tích ở đâu hết đấy. Cây giảm đây này. Nhưng mà nhiều khi ông bà mách cũng đúng lắm. Ông bà bảo cái này phải ăn. Bốn, ba, hai, một. Ok, win 150 đô rồi. Có khi bây giờ nghỉ cũng được. Nhưng mà thôi cho nó thêm một cây 20 đô nữa đi. Đến này là đến đảo chiều này. Đảo chiều xu hướng đến Doji này. Mình sẽ bắt giảm tiếp một cây 30 đô nữa. Cái đấy là đến đảo chiều này. Đấy, đảo chiều là đẹp luôn đấy. Mười bốn, 13 tăng rồi. Binance vẫn đang giảm mà. Ủa, bạn mình nó đứng à? Bạn mình nó đứng cứng ngắc rồi. Nghe tiếng lót rồi. Binance vẫn đang giảm mà. Quả đây là quả nó bịp hay sao ấy chứ. Cái này mình sẽ gấp lên lệnh 80 đô nhé. Đánh nhanh thôi mọi người, không nên dây dưa với nó đâu. Đã chiều mình vẫn bắt tiếp một cái giảm nữa. Mình không thể nào mà phán đoán chính xác 100% được, cho nên nhiều khi mình vẫn phải trừ hao ra. Ví dụ như mình phán đoán là sắp tới sẽ có một cây giảm hoặc là có một cây tăng, mình tính số vốn của mình gấp lệnh lên cũng được, nhưng mà chỉ gấp tầm khoảng 2-3 lệnh thôi, đừng có gấp xa quá. Gấp xa thì ra đảo xa lắm. Đến giờ nó không động đậy gì luôn vậy. Queen hay không Queen nói một lời. 2, 1, 0. Ok, Win là 196 đô rồi. Chắc có lẽ mình cũng kết thúc phiên giao dịch luôn. Hôm nay ngày giao dịch hôm nay cũng khá là ok đấy. Thôi chứ mình cũng kết thúc phiên giao dịch của mình. Phiên giao dịch hôm nay là Win được 196,5 đô. Vậy thì ghi qua bảng của mình bên đây. Win mình bao nhiêu quên mất rồi. 196,5 196.5. Ok, thêm chữ đô đi cho nó giống người lớn đúng không? Ok, có lẽ chắc mình sẽ kết thúc phiên giao dịch của mình ở đây. Mình chúc mọi người có một ngày giao dịch thuận lợi. Nếu như mọi người cảm thấy video hay thì có thể